Hey, do you guys have any more bagels like that? Chỗ này là bánh rất là nhiều nha mọi người nha. Nó như một cái chợ gì á. Để có gì em sẽ để cái địa chỉ lên trên cho mọi người xem nha. Có nhà hàng kế bên nữa mọi người. Tí lên mọi người qua nhà hàng xem. Quá sự bánh luôn ngon quá. Đây là chỗ này là địa chỉ chỗ này là mọi người. Đây là một cái nhà hàng nó bán đồ bánh mì này nọ luôn mọi người. Wow. You guys have all the two cookies today. What was that? Usually by this time it's Giờ chưa? Wow, bên đây là nhà hàng nè mọi